Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Fashna Podcast. Các bạn thân mến, hôm nay Kim thu âm phần 2 của tập podcast số 12 giữa một buổi sáng lành lạnh tại một thành phố mờ sương. Ngoài kia, thời tiết khắp cả nước đang có những biến chuyển bất thường. Còn bên trong không gian số, nơi chúng ta kết nối với thế giới, thì những dòng tin tiêu cực dường như nó đang phủ kín tất cả các nền tảng. Không thể phủ nhận, chúng ta đang sống trong một thời điểm đặc biệt, nơi mọi thứ đồng loạt đi vào một giai đoạn chuyển giao từ thể chế, xã hội, khí hậu cho đến ý thức tập thể. Theo chiêm tinh học và quan sát thiên tượng thì chúng ta đang ở trong một thời kỳ rất là đặc biệt, một thời kỳ mà 248 năm nữa mới quay trở lại một lần. Đó là chu kỳ Diêm Vương tinh xoay quanh một vòng hệ mặt trời. Thì đây là thời kỳ mà mọi thứ sẽ phải đi ra khỏi quỹ đạo thông thường của nó. Bạn thấy đó, toàn thế giới bây giờ đang biến động ở mọi mặt. Và khi thế giới thay đổi, con người cũng khó lòng tránh khỏi những dao động bên trong. Có lẽ ai trong chúng ta cũng đang âm thầm ôm vào lòng những nỗi lo không tên, những gánh nặng tưởng chừng như chúng cứ từ trên trời rơi xuống. Rồi những cải cách lớn, cả bên ngoài lẫn bên trong, nó đang diễn ra đồng loạt, không chỉ ở quy mô quốc gia mà cả trong từng gia đình, từng cá nhân. Người ta thường nói rằng thuyền to thì sóng lớn. Nên nếu bạn đang rơi vào một giai đoạn tiến thoái lưỡng nan, Kim chỉ muốn gửi tới bạn một lời nhắn nhủ nhẹ nhàng. Bạn không đơn độc. Bởi trong thời kỳ biến động này, mỗi người đều đang phải vượt qua bài thi của riêng mình. Và biết đâu khi bạn vượt qua, một chân trời mới sẽ được mở ra. Và biết đâu nó đang được đánh đổi bởi những mất mát mà bạn đang thấy ở hiện tại. Tôi chỉ muốn động viên bạn rằng hãy bình tâm và chấp nhận với mọi kết quả của hiện tại. Nhưng đừng bao giờ nhụt chí. Chỉ cần bạn có niềm tin vào chính mình thì thời thế sẽ tạo anh hùng. Thật ra khi bắt đầu podcast, Kim chỉ muốn kể những câu chuyện nhỏ đời thường, những điều giản dị giúp mình giữ được nhịp bình an. Nhưng với chuỗi tập 12 lần này, Kim xin được bước ra khỏi những chia sẻ cá nhân để chúng ta cùng nhau bàn về một điều rộng hơn. Đó là chính sự và tinh thần thiện nguyện trong thời đại mới. Điều này không phải để nặng nề, mà là để cùng nhìn lại thôi. Nhìn lại rằng chúng ta đang trao đi điều gì và vì sao cần phải chia sẻ đúng cách, đúng tâm và đúng thời điểm. Vì càng trong thời kỳ biến động thì lòng tốt lại càng cần được thắp sáng. Không chỉ bằng tình cảm mà phải bằng sự hiểu biết sâu sắc và ý thức về sự chuyển mình của thời đại này. Chủ đề thiện nguyện trong thời đại mới không chỉ là một lời gọi mời cho hành động, mà là một lời gợi nhắc rằng muốn cho đi một cách đúng đắn, ta cần phải quay về hiểu rõ cho chính mình, thấu rõ gốc rễ của sự tử tế mà mình mang theo. Và biết đâu sự giúp đỡ người khác hay giúp đỡ xã hội trong lúc này, nó lại là ánh sáng đúng lúc, sẽ giúp cho bạn gỡ rối những vấn đề cá nhân về sau. Dành cho những bạn lần đầu tiên ghé thăm podcast này, Kim mời bạn hãy quay lại lắng nghe từ tập 10 phần 1, nơi Kim chia sẻ về sự tử tế, hạt mầm đầu đời, một nền tảng quan trọng để đi sâu hơn vào tinh thần thiện nguyện đúng nghĩa trong thời đại nhiều thay đổi như hôm nay. Kim sẽ để link
của phần nghe lại ở dưới phần bình luận nhé. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu vào chủ đề chính của ngày hôm nay. Trong phần 1 của tập podcast số 12, chúng ta đã ngược dòng ký ức trở về thế giới tuổi thơ của Kim. Chúng ta đã gặp một cô bé đứng giữa hai thế giới đối lập để hiểu vì sao những hạt mầm thiện nguyện bền bỉ lại nảy mầm giữa căn nhà nơi con hẻm nhỏ và căn nhà nhiều tầng mặt tiền sáng bóng. Bạn đã lắng nghe một câu chuyện dài từ ký ức gia đình, những lần rơi xuống rãnh nước đen, cho tới khi trưởng thành với bao lần sự tử tế bị thách thức bởi những cú lừa, cho tới khát vọng kiến tạo nên một xã hội tử tế với mô hình thiện nguyện cho thời đại mới. Bạn có biết một cấu trúc chữa lành xã hội nó sẽ đặt nền móng cho tương lai, và điều đó phải đi qua 3 trụ cột chính, đó là vật chất, sức khỏe và nhận thức. Và ở khoảnh khắc cuối, Kim đã mời bạn giữ lại một hạt giống trong tim mình. Thiện nguyện của kỷ nguyên mới không chỉ là cho đi, mà nó đánh thức khả năng tự chữa lành và sự tự chủ của mỗi con người. Nó cũng là con đường khả dĩ để chúng ta bước vào tương lai với một xã hội đáng sống hơn cho tất cả. Điều này nghe rất nghịch lý và khó thuyết phục, phải không? Bởi lẽ, một sự thật chúng ta cần đồng ý với nhau rằng hầu hết tất cả mọi người đều đang coi việc thiện nguyện chỉ là một hành động nhân văn, một nét tử tế đơn giản thôi. Thậm chí, nó còn bị gán cho những mục đích kỹ thuật của người có điều kiện, của những thương hiệu hay cá nhân đang có mục đích nhất định. Thành thử ra, nó dễ bị đẩy ra ngoài danh sách các vấn đề thiết thực giữa những bộn bề lo toan trong cuộc sống hiện tại mà chúng ta đang phải đối mặt. Bạn có nghĩ như vậy không? Bởi đó cũng là điều bình thường đang diễn ra trong xã hội ngày nay mà thôi. Nhưng Kim tin rằng khi được thiết kế như một hệ sinh thái tự chủ, thì thiện nguyện chính là con đường đưa cộng đồng vượt qua những biến động hiện tại để đến với bến bờ thời đại mới. Bây giờ chúng ta sẽ lần lượt mở tấm bản đồ tìm kho báu này nhé. Bắt đầu là từ hành lang tài chính bền vững đến khoa học sức khỏe cộng đồng, rồi tầng sâu nhất đó là chuyển hóa nhận thức tập thể. Tại đây, Kim sẽ cùng các bạn tìm hiểu tại sao Kim lại quả quyết như vậy. Tại sao Kim lại đề nghị bạn cần phải quan tâm tới nội dung này. Và tại sao chúng ta có thể thay đổi hoàn toàn cuộc đời mình một cách trực diện nhất. Và cuối cùng, tại sao đó lại là con đường dẫn tới một tương lai mới, tốt đẹp hơn. Được rồi, con tàu sắp khởi hành. Nếu bạn đã chọn được cho mình một chỗ ngồi êm ái, thì bây giờ Kim mời bạn hãy khép hờ đôi hàng mi để giọng nói này chạm khẽ tâm trí của bạn như một dòng suối mát. Chúng ta bắt đầu phần 2, nơi thiện nguyện được định nghĩa theo một cách hoàn toàn mới, như một con đường cho tương lai, cho thời đại phía trước. Một con đường không phải để lựa chọn, không phải là xa xỉ, mà biến thành từng bước chân rắn rỏi trên đất thật, người thật và những thay đổi thật. Chúng ta sẽ cùng nhau lắng nghe, cùng nhau phân tích về những câu chuyện tưởng chừng như không quá liên quan tới cuộc sống của chúng ta hiện tại, nhưng nó lại là chìa khóa để mở ra cánh cửa mới cho tất cả. Bạn thân mến, trước khi đi sâu hơn, hãy cùng Kim lắng lại một nhịp và tự hỏi:
Thiện nguyện thực sự là gì? Qua quá trình trải nghiệm và hình thành nhận thức của bản thân, bạn biết không, Kim có một niềm tin rằng sự tử tế chính là nguyên liệu gốc của mọi xã hội đáng sống. Một nơi con người có thể tồn tại một cách hạnh phúc và an bình. Công nghệ có thể tối tân, đô thị có thể lấp lánh, nhưng nếu nền móng không được đúc bằng lòng trắc ẩn, thì sớm hay muộn, những tòa cao ốc tinh vi cũng sẽ lung lay vì bị xung đột lợi ích. Trong đó, thiện nguyện chính là con đường để đúc lại cái nền móng ấy. Bạn hãy hình dung nó như chất keo khiêm nhường mà bền bỉ. Nơi nào có keo tử tế len vào từng kẽ hở đời sống, thì nơi đó con người gắn kết, tin cậy và cùng nâng nhau lên. Nó sẽ giúp kết dính và liên kết toàn bộ mạng lưới được tạo ra bởi sự tử tế, để nó hình thành nên một cấu trúc xã hội bền vững. Một nền móng cấu trúc càng bền thì sự phát triển của xã hội đó càng lớn mạnh, thậm chí nó có thể tạo nên những điều phi thường. Bạn biết không, về lịch sử Việt Nam của chúng ta đó, Việt Nam đã nhiều lần cho thấy sức mạnh của cái keo tử tế ấy, như trong khói lửa chiến tranh hay giữa mùa bão lũ. Chúng ta thắng không chỉ nhờ ý chí đâu, mà Kim cảm nhận và tin rằng đó là vì chúng ta biết nương nhau, đùm bọc lẫn nhau. Trong tư tưởng của Kim đó, thì dân có thể chưa giàu, nước có thể chưa mạnh, nhưng nếu sợi dây đoàn kết nó vẫn còn nối liền, chúng ta có thể chắc chắn cùng nhau bước qua mọi con dốc đứng. Về lòng tử tế và lòng trắc ẩn, thì nó cần được nhận thức đúng đắn về vai trò đặc thù của nó. Đó là nền tảng cốt lõi cho mọi dân tộc, mọi quốc gia, thậm chí là sự kết nối toàn cầu. Lý tưởng của Kim là góp phần của mình, một phần nhỏ, để kiến tạo nên một xã hội với tầm nhìn như vậy. Chính vì thế, với Kim, thiện nguyện là con đường cơ bản nhất, nhưng lại là quan trọng nhất để thực hiện mục đích này. Tuy nhiên, sự thật rằng có một khoảng cách không hề nhỏ giữa khái niệm thuần túy và nhận thức, hay biểu hiện thực tế của nó trong xã hội ngày nay. Do những biến chuyển của đời sống xã hội, văn hóa, kinh tế và công nghệ, chúng ta đang sống trong một xã hội mà thiện nguyện nó dễ dàng được truyền thông hóa, thương mại hóa, và không còn là thỉnh thoảng nữa, mà bây giờ nó đã bị lợi dụng một cách thường xuyên. Bạn hãy cùng Kim hồi tưởng một chút nhé. Vào cái thời ông bà của mình đó, thiện nguyện nó giản dị lắm. Người có thóc thì mang thóc, người có công mang công. Những cái câu nói quen thuộc mà mình từng biết từ tấm bé, như là một miếng đói bằng một gói khi no, lá lành đùm lá rách, hay bầu ơi thương lấy bí cùng, tuy rằng khác giống nhưng chung một vàng. Vậy đó, vậy mà qua bao nhiêu biến động, khái niệm ấy nó cứ bị thu gọn dần, tới mức bây giờ hãy nghe hai chữ từ thiện thì phần lớn mọi người chỉ còn thấy trước mắt là những phong bì, số tài khoản hay những buổi livestream ầm ĩ. Điều này không sai, nhưng thực tế thiện nguyện thuần túy nó vốn không đơn giản chỉ là việc cho tiền người nghèo. Khi chúng ta tiếp tục theo đuổi ý hiểu hạn hẹp như vậy, thì cái ý nghĩa đích thực của thiện nguyện sẽ dần bị xói mòn, biến chất và mất đi cái giá trị cao đẹp ban đầu. Chính những sự nhận thức bị lệch đó sẽ giống như
mình đặt một tấm lưới sắt xuống đất rồi rải lên đó những lớp sỏi, thì mầm yêu thương nó vẫn có đó, nhưng khó chui qua nổi để nở hoa. Nếu không được nuôi dưỡng đúng cách, nền móng của một xã hội bền vững sẽ dần bị lung lay và dễ dàng sụp đổ hơn bao giờ hết. Kim có thể đúc kết những vật cản cộm cán thành 3 lớp sỏi đã làm mai một việc thiện nguyện. Trước hết là lớp sỏi mang tên niềm tin bị rút cạn. Một hay hai vụ lùm xùm về sự minh bạch quỹ cứu trợ thôi, nó đã đủ khiến cho xã hội dè chừng. Kế đó là lớp sỏi của áp lực mưu sinh. Nhịp sống đô thị, nó đẩy chúng ta chạy như một con thoi. Sáng thì kẹt xe, trưa chốt deal, tối về quán xuyến chuyện gia đình, cuối tuần thì tranh thủ học thêm để khỏi tụt hậu. Khi năng lượng phải chia năm xẻ bảy cho toan tính cơm áo, thì khoảnh khắc tĩnh lòng để nhớ tới những người xa lạ, nó tự nhiên bị teo lại. Rất nhiều người đã thở dài bảo Kim: em còn lo thân mình chưa xong, mà sao cứ đòi lo thêm cho mọi người vậy? Câu hỏi ấy tưởng chừng như hợp lý, mà nghe buồn biết bao. Vì nó vô tình giam lỏng trái tim của chúng ta trong cái phòng chờ bao giờ dư dả. Hiện nay xã hội là như vậy mà. Rồi đến lớp sỏi, chiếc gương phóng đại. Dễ thấy rằng truyền thông thích những câu chuyện hoành tráng, như nghệ sĩ đi cứu trợ bằng máy bay, doanh nghiệp thì trao tặng hàng tỷ đồng chỉ sau một buổi gala. Những hình ảnh ấy tốt chứ, truyền cảm hứng chứ. Nhưng truyền thông tung hô những màn cứu trợ hoành tráng như thế, vô tình đã khiến nghĩa cử bình thường nó hóa thành quá nhỏ để đáng được nhắc tới. Cộng thêm một nền giáo dục còn xem việc hoạt động cộng đồng như là phong trào lấy điểm hơn là hành trình cảm hóa tâm hồn, thì trẻ em sẽ lớn lên thuộc lầu các phương trình hóa học, nhưng lại mơ hồ về nghĩa cử sẻ chia. Cùng với làn sóng thiện nguyện được cổ suý trên xã hội mạnh mẽ, nhưng nó lại thường ngắn ngủi. Điều này khiến lòng tốt mang tính cảm xúc nhất thời, nhưng chưa thật sự bền vững hoặc giải quyết tận gốc được vấn đề của xã hội. Trào lưu thiện nguyện ngắn hạn, thiếu tính bền vững, nó chỉ giải quyết, mang tính cứu trợ tạm thời. Và nó khiến cho người nhận trở nên bị phụ thuộc nữa. Họ sẽ mất dần ý chí và khả năng tự vươn lên. Kết quả thường chỉ giải quyết được phần ngọn, chứ chưa thật sự chạm tới gốc rễ của các vấn đề xã hội như nghèo đói, thất học hay bất bình đẳng. Nếu chúng ta tiếp tục hiểu thiện nguyện chỉ là cho tiền cho người khó khăn thôi, thì dần dà ý nghĩa sâu sắc và cao đẹp của hành động này nó chắc chắn sẽ bị mai một. Xã hội sẽ mất đi những giá trị nhân văn quý giá như tình yêu thương thật lòng, sự quan tâm sâu sắc và sự kết nối bền chặt giữa người với người. Sức thu hút, lan tỏa của một hội thảo khoa học dày công nghiên cứu mang lại giá trị cao cho cuộc sống dường như bây giờ không thể so sánh được với những buổi livestream mega sale hay là một concert âm nhạc sôi động. Về lâu về dài, điều này sẽ ảnh hưởng nên một tinh thần xã hội bị chai sạn, vô cảm và thực dụng nữa. Con người đang dần trở nên hoài nghi, lạnh lùng trước những hoạt động tốt đẹp. Họ không còn nhận ra được giá trị thật sự từ những trái tim chân thành. Cộng đồng thì đang mất dần thói quen nương nhau. Người yếu thế thì mất đi điểm tựa. Còn những ai muốn cho đi thì lại mãi loay hoay vì không biết bắt đầu từ đâu. Và rồi chúng ta sẽ cáu kỉnh, bất lực trước một xã hội lạnh lùng,
vô cảm. Đây là một nguy cơ rất lớn mà xã hội hiện đại đang đối mặt. Chúng thực sự đang làm lung lay hệ thống của một xã hội bền vững, gắn kết. Nếu chúng ta muốn được sống trong một xã hội tốt đẹp đúng nghĩa, các thế hệ tương lai của chúng ta được phát triển theo một con đường như chúng ta mong đợi, thì đã đến lúc cần phải thay đổi. Mỗi người trong chúng ta cần nhận thức đúng về thiện nguyện, không chỉ gói gọn trong câu chuyện nhân văn nữa, mà đó phải được hiểu là con đường để xây dựng lại nền tảng tương lai cho chính xã hội mà chúng ta đang sống. Với Kim, đó mới là vai trò cần có của thiện nguyện trong xã hội. Và đó là lý do Kim chọn con đường khó, như ấp ủ các dự án thiện nguyện. Nó không phải để tô vẽ đánh bóng tên tuổi, mà nó là công cụ thiết yếu để kiến tạo ngày mai. Bạn thân mến, 3 lớp sỏi mà chúng ta vừa nói tới, nó chưa phải vật cản cuối cùng. Khi Kim lùi lại, nhìn bức tranh rộng hơn, có một tảng đá lớn hơn đang chắn ngay giữa lối vào tương lai. Đó chính là vấn đề biến đổi khí hậu. Và đó cũng chính là tính đặc thù của thời đại hiện nay. Kim rất trân trọng những chương trình đang ngày đêm dựng cầu, mở lớp, khám bệnh miễn phí. Chúng thắp lên hy vọng thật sự. Và Kim cũng đã từng góp một phần sức nhỏ trong những dự án như thế. Nhưng khi soi vào dòng chảy dài của đời sống, những nỗ lực ấy mới chỉ chạm được phần ngọn. Hôm nay ta có thể giúp một vùng thoát nghèo. Ngày mai guồng máy xã hội lại sinh ra những người nghèo mới. Rồi ngày kia ta cứu trợ một miền bão lũ, thì bão kế tiếp vẫn ập đến. Vật chất tiếp tế bao nhiêu cũng không đủ nếu gốc rễ bất an nó vẫn còn đó. Như đất đai bạc màu, nước bẩn, khí độc, dịch bệnh bủa vây. Một vòng xoáy không hồi kết, và hiện trạng là nó ngày càng chìm sâu hơn. Hiện nay thì WHO 2024 đã cảnh báo, ước tính cứ 4 ca bệnh toàn cầu thì gần như có một ca liên quan trực tiếp đến khí hậu và môi trường. Là một nhà hoạt động vì môi trường, nên Kim đã có nhiều khảo cứu và cơ hội tiếp cận với những câu chuyện từ những nhà khoa học thực thụ. Sự thật là chúng ta đang chứng kiến một thời kỳ hỗn mang và sự sụp đổ không thể phản hồi của hệ sinh thái sống. Việc này nó đang ảnh hưởng, đe dọa đến sự tồn vong của toàn bộ nhân loại, chứ không phải là việc của riêng ai. Và nó không còn là những sự phỏng đoán hay cảnh báo nữa. Ngay ở Việt Nam chúng ta lúc này đây, mưa trái mùa nói nhau, trời hè thì đón gió đông. Khái niệm bất thường, không biết từ bao giờ nó đã trở thành bình thường rồi. Thời tiết thật sự không còn ổn định nữa, thì mùa màng liệu có còn bội thu? Liệu cuộc sống của chúng ta có còn dễ dàng, vui vẻ và luôn mạnh khỏe hay không? Gốc rễ của cuộc sống chúng ta đang bị lung lay. Bạn có cho rằng chỉ năm nay có những điều tiêu cực như vậy, rồi còn những năm sau mọi thứ sẽ tự khắc tốt đẹp lên thôi? Bạn có nghĩ vậy không? Nếu bạn có nghĩ như vậy, thì bạn hãy nhìn lại đi. Nhìn lại năm 2024, rồi 2023 vừa rồi. Ngày đó, mọi người cũng nghĩ những điều tương tự như vậy. Nhưng càng ngày, mọi thứ càng trở nên tồi tệ hơn mà thôi. Vì những điều đang xảy ra, nó không phải là những điều bất thường đơn lẻ, mà đó là sự sụp đổ mang tính hệ thống của hệ sinh thái toàn cầu. Thật sự, bây giờ đã quá muộn để thay đổi một điều gì đó cho trái đất mà chúng ta không phải hứng chịu những thiệt hại nặng nề.
Kim không phải là một người thiếu lạc quan đâu. Nhưng với những gì đang hiện lên trước mắt, tương lai chào đón con người nói chung sẽ không phải là một viễn cảnh tốt đẹp. Vì chưa thời kỳ nào trong lịch sử nhân loại, sức khỏe của con người lại suy yếu và gặp nhiều vấn đề như hiện nay. Có lẽ bởi vì bộ máy sinh học này chưa kịp tiến hóa kịp thời với tốc độ phát triển của công nghệ và sự thay đổi tiêu cực từ môi trường sống. Với những gì đang diễn ra, thiên tai, dịch bệnh, thời tiết, mất mùa mà tần suất ngày càng dày đặc hơn như thế, thì e rằng sức chịu đựng của chúng ta sẽ sớm vượt qua giới hạn chỉ trong một thời gian ngắn nữa thôi. Và giờ, nếu có ai đó nói rằng thời kỳ này là thời kỳ đại thanh lọc, chắc chúng ta cũng phải dừng lại vài giây chứ, để suy nghĩ, để thật sự suy ngẫm mà không chối bỏ ngay được nữa, phải không? Nhưng ánh sáng là đây cũng là một cơ hội chưa từng có để có thể thay đổi toàn bộ nền móng của xã hội tương lai, vì bối cảnh đã đặt toàn bộ nhân loại vào chung một thách thức. Chúng ta không còn đứng ngoài cuộc, không thể. Tất cả, giàu hay nghèo, đều trở thành người yếu thế trước thời cuộc chung mang tên sinh tồn. Để vượt qua, để có thể bước vào cánh cửa của thế giới mới, thì sức khỏe là chìa khóa và thiện nguyện là con đường. Vì thế, thiện nguyện của kỷ nguyên mới không chỉ là trao tiền cho người nghèo khó, mà là trao cơ hội sống sót, trao sức khỏe dự phòng và năng lực tự chủ để mỗi con người đứng vững trước mọi biến động. Một khái niệm thiện nguyện mới không chỉ khác về hình thức mà là còn về bản chất nữa. Không phải chỉ là đi chữa bệnh miễn phí, mà chúng ta phải hướng dẫn cái cách để mỗi người tự xây dựng lá chắn phòng vệ cho sức khỏe. Thuốc men và bệnh viện vẫn rất quan trọng, nhưng bạn thấy đó, khi mà hệ thống quá tải thì cái điều còn lại chính là khả năng tự bảo vệ của chính mình, khả năng hệ miễn dịch tự nhiên của mình. Tin vui là tạo hóa đã cài đặt một nút bấm trong cơ thể, như là nếu bạn làm điều tốt, bạn lan tỏa yêu thương, thì nó cũng giúp tự khơi dậy hormone hạnh phúc, giúp tăng cường hệ miễn dịch tự nhiên. Bạn càng cho đi thì cơ thể càng khỏe mạnh, xã hội càng gắn kết. Và Hama Breath chính là cách mà Kim lựa chọn để kích hoạt cái nút bấm ấy. Một phương pháp dễ học, miễn phí và có thể lan truyền từ người này sang người khác như là những hạt mầm bền bỉ. Đó là lý do Kim nói thiện nguyện của thời đại mới không còn là con đường để lựa chọn, mà là con đường chúng ta buộc phải đi vì chính sự sống của mình và của cả cộng đồng này. Vậy rốt cuộc giải pháp sức khỏe cụ thể mà Kim muốn gửi tới chúng ta là gì? Thì đó chính là Hama Breath, một phương dược được Kim nghiên cứu tạo nên cho thời kỳ đầy biến động này. Nhiều người trong chúng ta vẫn cho rằng khỏe mạnh đồng nghĩa với việc không sốt, không ốm. Nhưng thật ra, khi đã phát bệnh, nghĩa là cơ thể đã mất thế phòng thủ. Trạng thái khỏe mạnh, nó chính là một hệ miễn dịch vững vàng, với đội quân thầm lặng, luôn canh gác từ làn da, niêm mạc ruột đến từng tế bào T chuyên biệt. Chúng ngăn chặn kẻ xâm nhập, dọn dẹp tế bào lão hóa, giúp phục hồi tổn thương và mỗi ngày đều tạo ra cả triệu tế bào mới cho bạn. Thành trì này mà đứng vững thì mọi hệ tuần hoàn, hệ thần kinh, hệ nội tiết và tất cả các hệ trong cơ thể mới có thể nhịp nhàng. Chỉ một mắt xích
bị suy yếu thôi. Thì bạn biết không, cổng thành sẽ mở toang cho sự nhiễm trùng, viêm mãn tính hay các căn bệnh thoái hóa sớm. Thế nhưng lối sống hiện đại nó lại âm thầm bào mòn hàng rào ấy, như việc các bạn thiếu ngủ, lệch nhịp sinh học, thực phẩm thì chế biến không an toàn, nhiều gia vị, đường tinh luyện, chất béo trans, ô nhiễm không khí, khói thuốc, stress dai dẳng, hoặc là lạm dụng thuốc kháng sinh mãn tính. Mà chưa kể là bây giờ thực trạng của xã hội khiến cho chúng ta đối diện với hàng loạt những cái sản phẩm giả, từ tiêu dùng mỹ phẩm cho tới thực phẩm ăn uống. Rồi hơn nữa, đó chính là cái vấn đề biến đổi khí hậu. Môi trường thì đang ô nhiễm ở mức độ báo động. Tất cả chúng như đang gối chồng lên nhau, hun đốt ngọn lửa viêm nhiễm ẩn sâu. Nó đẩy hệ miễn dịch của con người vào hai ngã. Một là kiệt quệ, như dễ ốm vặt triền miên, hoặc hai là phản ứng thái quá, như bị dị ứng hay các căn bệnh tự miễn. Rồi những căn bệnh trẻ hóa sớm dần hay bị thoái hóa. Mà muốn khôi phục sức khỏe, ta cần đưa hệ miễn dịch về đúng trạng thái cân bằng nguyên sơ của nó. Trong cái bối cảnh ấy, việc mà mình trông chờ vào viên thuốc kỳ diệu hay đặt gánh nặng hoàn toàn lên vai bác sĩ, đó là một sự ảo tưởng. Thuốc kháng sinh không thể thay thế được bạch cầu. Thực phẩm chức năng không thể làm thay phần việc của một giấc ngủ sâu. Và bác sĩ giỏi cỡ nào cũng khó có thể cứu vãn một cơ thể sống trái với quy luật tự nhiên trong hàng thập kỷ. Hệ miễn dịch nó không phải là một lá chắn bất biến, mà nó thay đổi từng giờ, tùy thuộc vào cách mà bạn ăn, cách bạn ngủ, hít thở, suy nghĩ hay kết nối với môi trường. Khi bạn nuôi dưỡng hệ miễn dịch, bạn đang đầu tư vào một sức khỏe dài hạn, nền móng cho mọi phương pháp chữa trị. Điều đáng nói hơn nữa là hơn 70% năng lực phòng thủ của hệ miễn dịch, bạn biết không, nó nằm trong ruột. Nó chính là trung tâm huấn luyện của toàn bộ đội quân. Vậy mà bây giờ ta lại khó đảm bảo được nguồn thực phẩm sạch trong bối cảnh ô nhiễm đất, nước, không khí, hàng giả, hàng kém chất lượng phủ trùm khắp nơi. Nếu ta đòi hỏi việc thay đổi triệt để lối sống trong một thời gian ngắn, đảm bảo cho cơ thể không dung nạp thêm quá chất, thì gần như là điều không thể. Những thực phẩm dù được coi là thực phẩm sạch, trồng không phun thuốc, nhưng nếu bị ô nhiễm không khí, ô nhiễm nguồn nước, thì nó vẫn đưa hóa chất vào cơ thể của bạn. Vậy, để có được một phương cách nào đó vừa giúp cơ thể tự động đào thải độc tố, thanh lọc máu, vừa cân bằng nội môi, xoa dịu ngọn lửa viêm, lại vừa giúp tăng cường hệ miễn dịch tự chủ, khôi phục lại nguồn sinh lực gốc, thì hiện nay đó là một điều bất khả thi. Tuy nhiên, vậy mà nó chính lại là điều mà HymaBreath có thể mang tới cho bạn. Điều này đã được Kim thực nghiệm ở những cái thử thách khắc nghiệt nhất và cũng thực nghiệm trên rất là nhiều người. Mà điều rất là thiêng liêng, nó hoàn toàn miễn phí và nó vô cùng đơn giản. Chỉ cần bạn kiên trì luyện tập đều đặn mỗi ngày, thì chỉ sau vài tuần bạn sẽ cảm nhận rõ rệt sự khác biệt. Đó là lời hứa mà Kim gửi gắm cùng HymaBreath, món quà dành cho những ai sẵn sàng trở về lắng nghe nhịp sống tự nhiên bên trong mỗi hơi thở của chính mình. Bạn biết không, ngẫm lại thì việc Kim tạo nên phương pháp này nó giống như việc được định sẵn rồi. Càng ngày Kim càng thấu hiểu tại sao cuộc đời của mình lại được thúc đẩy tới
những cái ngã rẽ lớn như vậy. Hồi xưa, đang là một doanh nhân trẻ thành đạt trong một đời sống xã hội bình thường, Kim cũng đã rất hài lòng với những gì mình có. Nhưng bỗng chốc, tất cả nó tan biến chỉ sau một ngọn lửa bùng lên. Không những vậy, sự phản bội và lừa dối còn mang tới những khoản nợ, khiến cho Kim muốn tạm dừng lại việc mình hướng ra bên ngoài và bắt đầu quan tâm hơn đến việc quay vào bên trong. Rồi tiếp đến là những vấn đề về sức khỏe không rõ nguyên nhân đột nhiên xuất hiện. Cơ thể của Kim lúc bấy giờ bị dị ứng rất là nhiều và hầu như nó từ chối tiếp nhận toàn bộ mọi thứ mà đó là thói quen ăn uống ngày xưa của Kim. Kim còn gặp vấn đề rất là lớn, đó là ung thư ở tuổi còn rất trẻ. Tất cả những điều đó buộc Kim phải tự đi tìm con đường để thay đổi chính mình, để khỏe mạnh, để tồn tại. Và khi càng đi sâu hơn vào con đường nghiên cứu học tập, đào sâu tìm tòi những phương pháp tự nhiên, thì càng xảy ra nhiều điều kỳ diệu. Các bạn có biết không, Kim tìm ra được phương pháp nâng cao trường năng lượng của con người một cách rất là hiệu quả. Chính nhờ từ đó mà Kim đã tự giúp bản thân phục hồi tình trạng sức khỏe của mình, thậm chí là phục hồi căn bệnh ung thư của mình một cách ngoạn mục. Và Kim còn cảm giác mình tràn đầy năng lượng, tràn đầy sức sống và còn khỏe mạnh hơn bao giờ hết. Và nó có những sự tiến triển rất là kỳ diệu ở cấp độ tâm trí. Bởi có những kiến thức người ngoài học sẽ mất một khoảng thời gian dài, thì Kim học đến đâu là ghi nhớ đến đó ngay lập tức, và còn tự mở rộng ra được những cái nội dung theo cách hiểu rất là tuệ, rất là minh triết. Đó là cái sự nhận định của nhiều vị thầy có tuổi, có tầm khi mà họ tiếp xúc Kim ở những lĩnh vực về triết học tinh thần hay là những cái mảng đặc thù như là chiêm tinh học mà rất là kén người học. Nhắc đến chiêm tinh học, Kim muốn kể một số việc đã từng diễn ra trong thời gian vừa rồi. Đặc biệt là sau những biến cố, nhiều cơ duyên kỳ lạ nó đã mở ra cho Kim. Phải nhận định rằng Kim hoàn toàn thay đổi. Kim nhìn nhận bản thân mình thì thấy mình không còn là một cô gái đơn thuần như là ngày xưa, khi là mình ở Cần Thơ, khi mình là một người doanh nhân trẻ. Khi những cơ duyên kỳ diệu đó mở ra cũng chính là lúc mà Kim nhìn nhận bản thân mình ở một cấp độ sâu hơn. Kim gặp người ẩn sư tu tập ở những dãy núi cao, và ông đã đi khắp nơi để truyền bá những kiến thức về đạo cho nhiều tổ chức có tiếng trên thế giới. Thì ông thực tế là không ở cố định một nơi nào. Nhưng khi gặp Kim trong một ashram, lúc Kim đang thực hành đời sống yogi, thì ông đã trao tặng cho Kim tất cả những tài liệu bí truyền về chiêm tinh Vệ Đà, mà theo ông thì nó chỉ được truyền thừa trong những thế hệ lãnh đạo của những tổ chức mà không thể truyền ra bên ngoài. Và bạn phải bước vào trong ashram, tu tập, và ở trong dòng truyền thừa ấy thì đến một cấp độ nhất định thì bạn mới có thể học về những cái kiến thức cổ kim đấy. Và nó hoàn toàn không được truyền ra ngoài. Nhưng ông lại trao tặng nó cho Kim ngay một cơ duyên khi biết ngày tháng năm sinh và giờ sinh của Kim, để ông xem về bản đồ lá số và số mệnh trong cuộc đời này của Kim. Và Kim có một lời hứa với ông sẽ không bao giờ truyền bá những kiến thức này ra bên ngoài, bởi điều này chưa từng có tiền lệ. Và điều mà Kim muốn kể cho bạn là Kim đã nhanh chóng thẩm thấu hết những kiến thức chiêm tinh mà một người phải bỏ ra hơn 20 năm để học,
chỉ trong vòng 3 năm. Chính vì vậy, Kim có thể xem chiêm tinh một cách chính xác. Bạn có thể đọc lại bài dự báo năm 2024 và 25 của Kim qua cái trang web mà Kim đăng tải vajnathinkim.org, và bạn cũng có thể so sánh những dữ kiện đã xảy ra trong 2 năm này để có thể thấy được là nó trùng khớp đến mức như thế nào. Kim nói ra đây thực sự không phải là khoe mẽ khả năng gì của mình hay sự học nhanh hoặc những cái điều đặc biệt, mà Kim muốn chia sẻ để bạn hiểu về chiêm tinh học cổ điển. Nó như là một hệ thống tri thức có giá trị dự báo, và nó thật sự hữu ích, có thể định hướng rất thực tiễn cho đời sống. Khi bạn hiểu về chiêm tinh học và hiểu theo một cách sâu sắc của nó, về cái sự bí truyền kim cổ của nó, thì bạn sẽ nhận ra rằng nó có thể xem được cả vận mệnh của một quốc gia, một con người hay là một tổ chức. Với tâm thế thật sự khiêm nhường của một người quan sát, Kim nhận định như vậy, và Kim muốn thật sự chia sẻ nó ra bên ngoài cho cộng đồng. Kim không đặt mình vào vị trí của một người tiên tri hay phán xét, nhưng Kim tin rằng cái cơ duyên này nó như là một lời tuyên bố. Kim có sứ mệnh làm cầu nối để những hệ thống kiến thức cổ xưa như chiêm tinh học Vedic hay nhiều những thứ khác mà Kim đang nghiên cứu, nó sẽ được ứng dụng linh hoạt hơn trong cái thời hiện đại này. Và nó không phải để thay thế khoa học, mà là để bổ trợ cho sự tỉnh thức trong hành động, để cùng nhau phát triển. Mà Kim cũng đang nghĩ là có thể mình sẽ mở ra một chương trình online nhỏ, xem chiêm tinh cho một số bạn hữu duyên hàng tuần, đều đặn. Được không ta? Có bạn nào muốn Kim tổ chức chương trình như vậy không? Để có thể chứng thực về chiêm tinh học này nó chính xác như thế nào, và để bạn cũng có thể trải nghiệm nó để gỡ rối hay nhận được thông điệp cho những vấn đề quan trọng trong hành trình của bạn. Và nếu thật sự bạn muốn điều đó, hãy để lại bình luận nhé. Biết đâu chúng ta sẽ gặp nhau trong những buổi trò chuyện trực tiếp như vậy. Trở lại thì từ hành trình nghiên cứu, Kim đã tạo nên một số phương pháp trị liệu tự nhiên bằng năng lượng rất là hiệu quả. Kim đã sử dụng những gì mình có thể để làm thiện nguyện, để hỗ trợ phục hồi nhiều vấn đề bệnh lý mãn tính miễn phí thông qua các chương trình chăm sóc sức khỏe cộng đồng. Thì đến nay, nhiều dạng bệnh lạ và bệnh mãn tính mà bệnh nhân dường như đã buông xuôi, chấp nhận sống với sự đau đớn, rồi làm bạn với thuốc men, thì họ có kết quả đã thuyên giảm rất nhiều chỉ bằng những phương pháp tự nhiên không xâm lấn. Kết quả này nó tích cực đến mức mà vừa rồi Vajna Group được mời vinh danh là doanh nghiệp chăm sóc sức khỏe cộng đồng tiêu biểu ASEAN năm 2024 tại Hội nghị Việt Nam Malaysia tại Kuala Lumpur. Nhưng Kim biết sức người thì có giới hạn, và qua nghiên cứu về chiêm tinh rồi kết nối, Kim cũng đã dự báo rằng một làn sóng đại dịch mới nó sẽ quay lại trong khoảng năm 2026. Nhưng cái điều mà chúng ta cần phải quan tâm là chúng ta đâu cần phải chờ đến lúc đó để có thể thấy được nguy cơ. Bởi vì hiện nay biến thể Covid đã lấp ló trở lại, khí hậu thì thất thường, không khí ô nhiễm nó đang gặm mòn sức khỏe mỗi ngày. Thực tế, không ai có thể trông chờ mãi vào bệnh viện hay sự viện trợ, mà mỗi người phải nắm trong tay giải pháp dự phòng, giải pháp tự chủ. Mà chính cái thực trạng này nó đã khiến Kim dốc toàn lực để nghiên cứu Hyma-Breath. Cho đến cuối năm 2024
Khi mà nhìn về tương lai, Kim nhận thấy nếu chúng ta không có sự đột phá thì sẽ khó lòng sống trọn vẹn qua cái thập kỷ này. Nên sớm hay muộn hơn vài năm cũng không khác nhau là mấy. Vì vậy, như các bạn cũng đã biết, vào đầu năm 2025, Kim đã chấp nhận đánh cược mạng sống, mang tầng cuối cùng của Hammerbreath để đi lên dãy Himalaya, thực nghiệm bằng chính bản thân của mình. Nhắc lại một chút cho những bạn chưa biết, thì Kim đã thiền tĩnh trong 60 phút trên đỉnh Kalapatha, nơi mà gió lạnh, nhiệt độ âm lên đến 25 độ C. Nó quất thẳng vào da thịt, không đồ bảo hộ, không đồ giữ nhiệt. Nhưng cơ thể của Kim lúc bấy giờ vẫn có thể giữ được nhiệt để tồn tại, mà không bị một di chứng nào do bỏng lạnh. Đó chính là khoảnh khắc mà phương pháp được chứng thực. Rồi từ đây, Hammerbreath không còn là ý tưởng trong phòng thí nghiệm tâm linh, mà nó trở thành món quà vô giá Kim muốn gửi tới nhân loại trong thời đại này. Hôm nay, Kim muốn chia sẻ thêm với bạn về hành trình Hammerbreath đang mở ra, con đường bước sang thời đại mới mà Kim đang xây dựng. Kể từ khoảnh khắc mà Kim đặt chân xuống núi Himalaya, Kim đã tự hứa rằng mỗi nhịp thở của mình phải trở thành hành động cụ thể cho cộng đồng. Từ lời hứa ấy, Kim gần như không cho phép mình dừng lại dù chỉ một nhịp thở, bởi hành tinh này không còn đủ thời gian để chờ đợi. Ngay lập tức, Kim đã khởi xướng quỹ nghiên cứu, phát triển và ứng dụng Hammerbreath, một quỹ thiện nguyện phi lợi nhuận mang trên vai hai sứ mệnh. Một là chứng minh giá trị khoa học của phương pháp, và hai là trao tặng cái hơi thở này đến mọi cộng đồng trên toàn cầu. Tầm nhìn của Kim nó rất rõ ràng, đó là kiến tạo những hệ sinh thái hơi thở, nơi mà bất cứ ai, bất kể điều kiện kinh tế như thế nào, đều có thể tiếp cận công cụ tự chữa lành do chính cơ thể của mình vận hành. Sứ mệnh của quỹ bao gồm 3 cốt lõi: khoa học hóa, lan tỏa, bền vững. Điều này đồng nghĩa với việc là mọi hoạt động đều phải dựa trên sự minh chứng, mở cửa cho cộng đồng và sở hữu cái mô hình tài chính đủ dài hơi để trường tồn ngoài đời sống của một cá nhân. Kim vẫn thường nói với đội ngũ của mình rằng quỹ thiện nguyện này nó không chỉ là một nguồn tài chính, mà quỹ là lời cam kết dài hạn giữa khoa học và lòng trắc ẩn. Những tháng đầu tiên trôi qua rất mau. Kim và Vajna Group đã miệt mài biên soạn trọn bộ tài liệu nền tảng, tổ chức các lớp học trực tuyến miễn phí. Tính cho tới lúc này thì đã sang lớp thứ 6 rồi, đón hơn 300 lượt học viên từ khắp nơi, cả từ Việt Nam và cũng có vài quốc gia trên thế giới. Và có nhiều câu chuyện đẹp đã diễn ra trong cái hành trình này, như một bé hạ sốt sau 20 vòng thở cùng mẹ, hay một bạn trẻ giảm hẳn cơn đau đầu mãn tính, rồi một cô giáo cảm nhận lại được sinh lực sau nhiều năm mệt mỏi và bị chán chường. Đặc biệt là những căn bệnh mãn tính liên quan đến rối loạn hệ miễn dịch như bệnh viêm da cơ địa hay rối loạn hệ tự miễn cũng phục hồi hoàn ngục sau hơn 3 tháng thực hành Hammerbreath và kết hợp trị liệu tầng 9 của Hammerbreath từ Kim. Thì cứ mỗi một câu chuyện như vậy, nó đã chắp cánh cho ước mơ của Kim. Nó giúp Kim hình dung rõ ràng hơn về một bức tranh lớn, rằng Hammerbreath không chỉ dừng ở cấp độ cá nhân, mà nó còn có thể chạm vào cả một cộng đồng. Thế nhưng cái hành trình thực tế
thì nó không chỉ được dệt bằng hoa hồng. Các bạn biết không, từ đầu năm đến nay, sau khi trở về từ Himalaya, Kim đã mang chương trình thiện nguyện tới gõ cửa nhiều nơi, nhưng chỉ nhận về những khoản lặng. Khi Kim liên hệ với một số phòng giáo dục địa phương, Kim đề xuất sẽ trao học bổng và hỗ trợ trị liệu miễn phí cho toàn bộ thầy cô, những người đã âm thầm chịu đựng stress, đau mỏi, rồi bệnh mãn tính sau nhiều năm với sự nghiệp trồng người. Nhưng đáng buồn là câu hỏi đầu tiên họ dành cho Kim lại là chị kinh doanh cái gì? Chị kiếm lời từ đâu? Rồi chị quyên góp bao nhiêu tiền? Và sau một khoảng thời gian thì Kim nhận về là sự im lặng. Ở phường thì những trung tâm bảo trợ xã hội, Kim cũng gặp những cái lắc đầu dè dặt. Không chỉ là bởi vì tình hình sát nhập các cơ quan, các tỉnh thành, không ai thực sự là có thể đứng ra chịu trách nhiệm hay là làm kế hoạch mới trong giai đoạn này. Nhưng phần khác, tôi hiểu rằng xã hội bây giờ đã không dễ dàng đặt trọn niềm tin vào hai chữ lòng tốt. Là một người mở đường, mình phải chấp nhận sự nghi ngại ấy và càng nhận ra rằng ngoài chuyên môn và khát vọng, tôi còn cần sự tiếp sức của nhiều bàn tay nếu thật sự muốn gieo mầm hơi thở rộng khắp. Chắc bạn cũng biết rằng Kim đã từng bỏ cuộc đấy chứ. Vì sự khiếp sợ những sự tử tế giả dối, những chiêu lọc lừa tinh vi ở ngoài xã hội, và mình đã thật sự thu mình lại một khoảng thời gian dài. Tưởng chừng như mình đã đầu hàng và từ bỏ ước mơ của mình, bởi vì mình từng nghĩ rằng mình quá yếu đuối và nhỏ bé. Và dù không có mình đi nữa, xã hội vẫn ổn, mặc dù nó không thật sự cân bằng. Và bản thân mình khi tách rời khỏi dòng chảy của xã hội thì mình cũng sẽ ổn thôi, vẫn ổn mà. Nhưng thực tế nó không phải như vậy đâu. Trong thời gian thu mình lại để tự chữa lành cho bản thân và chiêm nghiệm sâu sắc gốc rễ của mọi thứ, Kim bất giác nhận ra rằng mọi thứ nó thật sự không thể tách rời nhau. Mỗi người không thể tự sống tốt trong thế giới này mà bàng quan với những điều tiêu cực ở ngoài kia. Giả dụ bạn có đi lên núi sống một cuộc đời đơn thuần, nhưng khi cả thế giới này ô nhiễm, bạn vẫn phải hít không khí ô nhiễm. Cả trái đất này nóng lên thì nơi bạn ở cũng làm sao mát mẻ được. Rồi nguồn nước ô nhiễm thì dù bạn không phải ăn thực phẩm giả ở ngoài xã hội thị trường, không dùng những sản phẩm kém chất lượng bên ngoài, mà bạn chọn cách tự trồng, thì bạn cũng không ăn được rau trái sạch. Vậy cho nên Kim lại phải tiếp tục đứng dậy và phải dũng cảm đối diện với mọi thứ để một lần nữa bước ra bên ngoài. Dù là bắt đầu với con số 0 và hình như kế hoạch trông có vẻ bất khả thi, nhưng với Kim, đó gần như là cơ hội cuối cho tất cả chúng ta. Vì vậy, Kim đã phải tự nói với bản thân mình rằng mình sẽ không bao giờ dừng lại, dù có đối diện với bất kỳ thách thức hiểm trở nào. Và sự kiên trì, kiên định, niềm tin và tình yêu thương vô vị kỷ, nó chính là hành trang mà Kim mang theo. Một quãng đường dài, nhưng cho đến nay, một ánh sáng nơi cuối con đường tăm tối đã mở ra. Một thỏa thuận nghiên cứu lâm sàng với một trường cao đẳng y tế đã hoàn tất. Dù cho bước đầu mới chỉ là đề tài cấp trường, nhưng Kim tin rằng nó sẽ là một bước tiến quan trọng. Đề án này sẽ là thử nghiệm tác động của phương pháp trên
một nhóm khoảng 60 chủ thể. Và tin vui là nó sẽ được khởi động ngay tháng 6 trong năm nay. Song song với chuỗi thiện nguyện tại các địa phương đang diễn ra, như Kim đã chia sẻ tại phần 1 của podcast này, nó là vừa để phục vụ, vừa để đo lường hiệu quả thực tiễn. Thì những dữ liệu ban đầu sẽ trở thành những viên gạch đầu tiên cho một khung đo lường tác động xuyên suốt, từ chỉ số sinh lý, chất lượng giấc ngủ, tới khả năng giảm stress căng thẳng, cân bằng cảm xúc hay khả năng phục hồi hệ miễn dịch của từng sinh viên. Khi đợt nghiên cứu sơ khởi hoàn tất và kết quả được công bố, Kim sẽ chuyển quỹ sang giai đoạn 2. Đó là hình thành ít nhất 5 trung tâm Hammerbreath tại các tỉnh thành để đào tạo giảng viên địa phương, mở các lớp cộng đồng miễn phí và tiếp tục mở rộng cơ sở dữ liệu cho nghiên cứu quốc tế. Hồ sơ pháp lý cho quỹ cũng đang được hoàn thiện để nộp lên Bộ Nội vụ. Minh bạch tài chính, kiểm toán độc lập và hội đồng khoa học là điều kiện tiên quyết để hành trình này có thể đi đường dài. Với những mục tiêu dài hạn, Kim biết rất rõ giới hạn của nguồn lực hiện tại. Tất cả những bước đi ấy cần nhiều hơn sự nhiệt tâm của Kim hay của những đồng sự thân thiết. Chúng cần tầm nhìn, kinh nghiệm và nguồn lực của những trái tim có chung khát vọng cải biến xã hội từ gốc rễ. Nếu bạn đang lắng nghe và nhận ra mình có khả năng chia sẻ phần sức mạnh đó, dù là kiến thức y khoa, năng lực quản trị hay những sự kết nối quốc tế, Kim mời bạn bước vào vòng tròn này cùng Kim. Khi chúng ta cùng nhau mở rộng biên giới của một hơi thở, chúng ta không chỉ hỗ trợ một cá nhân phục hồi, mà còn kiến tạo nên một thế hệ biết chăm sóc bản thân và lan tỏa sự tỉnh thức, trí tuệ, nhận thức cao cho cộng đồng. Ngay khi cánh cửa pháp lý và nghiên cứu sơ bộ có kết quả, Kim sẽ chính thức tổ chức họp báo và công bố những dự án này. Còn lúc này, Kim chỉ muốn hỏi, bạn có sẵn sàng góp một nhịp thở cho hành trình này không? Bạn thân mến, chúng ta đã cùng nhau đi qua một hành trình dài. Một hành trình không chỉ để hiểu về những biến động của thế giới, mà là để soi chiếu lại chính cách mà chúng ta đang thiện nguyện. Từ đâu, vì ai và hướng tới điều gì. Có lẽ đã đến lúc Kim mời gọi bạn không chỉ làm việc tốt vì lòng trắc ẩn, mà vì một lý tưởng cao hơn. Đó là xây dựng một cấu trúc chữa lành xã hội. Một mô hình mà mỗi hành động cho đi đều đồng thời là một sự khơi dậy. Khơi dậy năng lực tự phục hồi, khả năng chủ động chăm sóc sức khỏe và cả nhận thức sâu xa về sự sống trong từng con người. Giống như một hạt giống nhỏ được gieo giữa mùa chuyển động, thiện nguyện thời đại mới không còn dừng lại ở sự cứu trợ, mà là tạo ra những cánh đồng cho sự sống tiếp tục nảy nở, không phụ thuộc, không ỷ lại, mà đầy sự tỉnh thức và bền vững. Nếu bạn còn giữ trong tim mình hạt giống ấy, hãy để cho nó nảy mầm, không cần vội vã. Chỉ cần bạn sẵn sàng cùng nhau bước tới. Một ngày kia, có thể chính bạn là người tiếp tục dựng nên một mái nhà chung cho thế hệ mai sau. Một xã hội mà lòng tốt không mỏi mệt và sự tự do luôn bắt đầu từ bên trong. Kim xin được dừng tại đây. Hẹn gặp bạn trong phần cuối của podcast này, nơi Kim sẽ tiếp tục chia sẻ tầm nhìn về hệ sinh thái chữa lành thế hệ, cũng như về giá trị kết nối cộng đồng toàn cầu trong tương lai phía trước. Và nếu trong lòng bạn vừa có một tiếng gọi khe khẽ, hãy để lại một chữ HAMA như một cam kết nhỏ. Hãy tự chủ chính sức khỏe của mình
Kim sẽ trao nó cho bạn một cách thật trân trọng. Hoặc bạn có thể chứa đựng chữ này trong tâm trí từ giờ để có ý niệm về sự bắt đầu một hành trình mới. Chỉ một chữ thôi, nhưng biết đâu đó lại là bước đầu tiên cho hành trình rất dài. Về sau, về cơ duyên mà chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu. Bạn thân mến, cảm ơn bạn đã dành thời gian ngồi lại cùng Kim trong tập podcast ngày hôm nay. Bên cạnh đó, như thường lệ, nếu bạn chưa đăng ký kênh, hãy ấn vào nút đăng ký ở phía dưới và đừng quên bật chuông thông báo để khi có nội dung mới, YouTube sẽ thông báo ngay cho bạn. Và hãy nhớ là mọi tối thứ 6 hàng tuần, Kim sẽ ở đây cùng bạn chia sẻ, thư giãn và sống sâu hơn với chính mình. Chúc bạn một buổi tối an lành, nhẹ nhàng và đầy yêu thương dành cho chính mình.